Chị à, chị vào đây rồi nước đi. Anh gọi chị ra đây để làm việc với chị rồi. Dạ vâng. Bây giờ tôi ra đây là có việc gì không đấy? À, em muốn hỏi chị xem là cái tài khoản ngân hàng đứng tên em ấy, mà hôm nọ mẹ em đã khóa vào rồi ấy. Bây giờ em muốn nhờ chị xem có cách nào để mở cái tài khoản ngân hàng đấy ra giúp em không, bởi vì trong đấy em còn một số tiền khá là lớn, bây giờ em muốn sử dụng đến số tiền đấy, thì chị xem có cách nào giúp đỡ em được không? Cái tài khoản đấy của anh thì hiện tại là đứng tên công ty anh với lại đứng tên mẹ anh, sở hữu hợp pháp, nhưng mà bây giờ muốn mở đấy thì phải có sự đồng ý của mẹ anh thì chúng tôi mới mở được. Tại vì đấy là nó liên quan đến thông tin cá nhân phải bảo mật, nên là chỉ có chủ tài khoản mới mở được thôi ạ. Thì ngày xưa là đăng ký tài khoản ngân hàng thì tất cả công ty mấy tài khoản ngân hàng em đăng ký tất vào, nhưng mà em lại lấy riêng một cái tài khoản ra em để sử dụng riêng. Nhưng mà tại em cũng sai sót là em cũng quên mất em không sửa chuyển sang tên em, mà cứ thế em dùng, đâm ra là bây giờ mẹ em khóa vào rồi, bây giờ em muốn mở ra mà không biết làm cách nào để mở ra được ấy, thì không còn biện pháp nào khác nữa hả chị? Mà không, để mà bây giờ cách mở tài khoản nhanh nhất ý, là mẹ anh giao đến ngân hàng của chúng tôi ký vào giấy là mở được luôn ạ, chứ chỉ có cách đấy thôi ạ. À, vậy thì bây giờ khó nhỉ. Thật ra em thì đang có một chút công việc riêng nên là em sử dụng, nên Đã là tôi cũng khác đâu. nên là em cũng bây giờ là em cũng một công ty ấy, và bây giờ em đang cần sử dụng đến cái số tiền đấy, là em không biết là làm thế nào để lấy ra được. Hôm nọ em đã gọi điện qua cho chị rồi, nói chuyện qua với chị rồi, nhưng mà em thì với mẹ em cũng đang có một chút trục trặc, nên em hỏi em để tiếp cho ngân hàng thì được ấy. Nên là bây giờ em không biết là phải làm thế nào, mà số tiền đấy thật ra là số tiền của riêng em. Thật ra cái số tài khoản đấy nó lại là tài khoản chung, nhưng mà em lại sử dụng rất là lâu năm rồi, cái đấy chắc bọn chị cũng biết rồi đúng không? Nên là bây giờ chị xem có phương án nào đấy mà không cần đến mẹ em mà mở tài khoản đấy ra được của em không? Thực ra thì bây giờ cũng khó lắm anh ạ. Tại vì cái tài khoản này là tài khoản của công ty, mà đứng tên chủ tài khoản vẫn là mẹ anh. Bây giờ để mà tách riêng ra thì bắt buộc phải có chữ ký của mẹ anh thì chúng tôi mới làm được. Anh thông cảm nhé. Vậy khó nhỉ. Bây giờ hay không thì hiện tại bây giờ em vẫn đang còn một cái ô tô đứng tên em, thì hay là không thì chị có thể xem lên làm hồ sơ giúp em để em thế chấp cái ô tô vào để em vay tiền ra được. Thật ra chiếc ô tô thì em cũng không muốn bán nó đi, bởi vì nó cũng là cái phương tiện đi lại ấy. Nhưng bây giờ tiền của em thì đang mắc ở trong tài khoản rồi, em cũng không biết làm thế nào để lấy tiền đấy ra được, thì em sẽ cắm tạm cái xe ô tô của em vào bên ngân hàng của chị, rồi khi nào em mở được tài khoản ra thì đến lúc đấy em sẽ rút cái xe ra sau cũng được, thì chị xem làm giúp em với. Anh muốn thế chấp ô tô sang của chúng tôi á. Dạ vâng. Nói thật với anh là cũng hơi khó đấy ạ. Tại vì ngân hàng của chúng tôi thì chỉ nhận những cái tài sản thế chấp như là nhà, cửa, đất đai, bất động sản, hoặc là các căn chung cư cao cấp chẳng hạn như thế, sổ đỏ các thứ. Chứ còn ô tô thì thực chất ra thì nói thật với anh thì cũng không cầm cố được bao nhiêu đâu, nên là ngân hàng chúng tôi không nhận. Như vậy thì khó nhỉ. Chị xem có thể xin sếp cố gắng giúp đỡ em được không? Bởi vì chiếc xe của em thì thật ra em cũng mới mua, mà bây giờ tài sản của em thì cũng chỉ còn mỗi chiếc xe đó thôi. Mà em thì cũng đang rất là cần công việc. Thôi thì mong chị về nói chuyện lại với sếp rồi tạo điều kiện giúp em, bởi vì ít gì thì bên công ty em và bên ngân hàng của chị cũng là khách hàng thân thiết với nhau, thì chị có thể báo với sếp để tạo điều kiện giúp đỡ em được không? Hơi khó đấy anh ạ. Tại vì bên công ty của chúng tôi từ trước đến giờ là chỉ thế chấp những cái tài sản có giá trị cao thôi.
Thế còn giá trị thấp như ô tô thì chúng tôi không nhận đâu. Thì đấy là quy định của ngân hàng rồi. Mà với lại tôi thấy công ty nhà anh cũng thế chấp tài sản đất đai ra vào rất nhiều mà. Vâng, Mà sao anh không thế chấp những tài sản đó vào? thực ra thì em làm về mà bên phía công ty này thì đất đai thì cũng không đứng tên em, đa số là toàn đứng tên mẹ em và để giao dịch với ngân hàng thôi. Em thì không phải về bên mảng ngân hàng bên mình. Nhưng mà bây giờ đất đai em không, gần như em không có một mạch nào đứng tên em cả, nên bây giờ bảo cắm vào thì cũng khó. Thật ra đất thì cũng có rất nhiều nhưng mà còn đứng tên mẹ em thôi. Mà sao không nhờ kiếm anh giúp đỡ? Tại vì tôi thấy mỗi lần nhà anh đến ngân hàng của chúng tôi đặt cọc vay tiền thì mỗi một lần là một loại sổ khác nhau, một loại bất động sản khác nhau. Và tôi nghĩ mẹ anh có nhiều như thế thì chắc là sẽ giúp anh thôi. Thật ra thời gian đi tới này là thời gian gần đây tôi cũng có một số cái công việc, tôi cũng không đến công ty để làm việc nữa. Nói thật với chị là thời gian gần đây nhà tôi cũng đang có một chút trục trặc, nên là tôi cũng không thể làm chủ kinh tế của mình bây giờ, nên là tôi mới gọi chị đến đây để muốn nhờ chị xem có phương hướng nào để tạo điều kiện giúp đỡ tôi một chút tiền để tôi giải quyết công việc. Vào cái trường hợp của anh thì có lẽ là hơi khó. Tôi cũng nói thật luôn là chắc là tôi không giúp gì được cho anh rồi. Tại vì tài sản thế chấp thì chúng tôi là bắt buộc phải là tài sản có giá trị cao như đất đai rồi sổ đỏ rồi các căn chung cư cao cấp chẳng hạn như thế ạ. Còn về cái phần mở với lại tách tài khoản thì bắt buộc phải có mẹ anh thì chúng tôi mới làm được. Tại vì mẹ anh là chủ tài khoản đứng tên ạ. Phải có chữ ký của mẹ anh thì chúng tôi mới có cơ sở pháp lý để chúng tôi làm được. Vâng, vâng. Thôi nếu mà như vậy thì ông chắc là không thể hỗ trợ được. Thì tôi cảm ơn chị nhé. Làm việc chị đều rất là Tôi xin đọc tên trước đây. cảm ơn chị nhé. Tôi đi đây. Giờ làm thế nào đây nhỉ? Bên ngân hàng giờ họ cũng không hỗ trợ được mình rồi. Mà bây giờ mình chỉ đang cần số tiền này, cần rất là gấp. Mà cô chủ đất cô chỉ cho mình thời gian có 1 tuần thôi. Mà từ hôm đấy đến giờ cũng 2 ngày rồi. Bây giờ mình mà không xoay sở tiền nhanh thì cô ấy sẽ bán mất căn nhà đấy mất. Bây giờ cô ấy đã nói như vậy rồi thì mình phải xoay sở tiền bằng được. Mà bây giờ mình không còn tài sản gì nữa rồi. Hay là mình bán cái xe đi để lấy tiền để chuộc lại căn nhà đấy cho Ngọc này. Nhưng mà nếu mà mình bán chiếc xe đấy đi thì mình sẽ không còn cái gì để đi lại nữa, mà mình cũng phải cần phải có phương tiện để đi tìm kiếm Ngọc. Thế nào? Nhưng mà nếu mà mình không bán thì mình cũng không còn cách nào để xoay sở tiền để chuộc lại căn nhà đấy cho Ngọc nữa. Mà bây giờ tất cả những chỗ nào mà đã xoay sở vay mượn được thì mình cũng đã vay mượn hết rồi. Và số tiền mình chuộc lại căn nhà đấy bây giờ rất là lớn. Nếu mà mình vẫn cứ cố gắng đi vay mượn thì chắc chắn họ sẽ chẳng ai giúp được mình cả. Bây giờ phải làm thế nào đây nhỉ? Hay là mình nhờ đến sự giúp đỡ của mẹ nhỉ? Bây giờ chắc chỉ có mẹ mới có thể giúp đỡ được mình thôi. Nhưng mà khi mình đi mình
đã nói rõ ràng với mẹ là như thế rồi, bây giờ quay về mà bảo nhờ mẹ thì chưa chắc mẹ đã giúp đỡ mình, nhưng mà bây giờ cũng không còn cách nào nữa rồi, chắc là mình vẫn phải quay về để nói chuyện với mẹ xem. Thôi, bây giờ mình cứ về nhà gặp mẹ để nói chuyện với mẹ xem, biết đâu mẹ lại giúp đỡ được mình thì sao, bây giờ còn cách nào nữa. Anh gửi tiền cho em đây.
Mẹ. Cường à, sao dạo này con đi đâu lâu lắm rồi không thấy con về, mẹ cho người đi tìm kiếm khắp nơi chẳng thấy con đâu. Con đi có việc, con không về nhà được. Thôi đi ra đây ngồi một chút. Ngồi. Sau thời gian này con đi đâu mà chẳng thấy con về, mẹ sốt ruột quá. Con vẫn đi tìm Ngọc, nhưng mà con tìm mãi nhưng mà không thấy cô ấy đâu mẹ. Bây giờ con không biết phải làm như thế nào nữa mẹ. Con tìm mãi không thấy cô ấy đâu. Thế vậy dạo này con ở đâu? Con cũng tìm được một căn nhà của gia đình nhà người ta đang ở sinh sống, nhưng mà người ta đi làm, người ta không ở căn nhà ấy nữa, nên là con đang ở đấy, con thuê nhà ở đấy. Thế ăn uống như thế nào mà mẹ thấy dạo này gầy thế? Con vẫn ăn uống đầy đủ mà mẹ không phải lo cho con đâu. Cuộc sống của con bây giờ cũng vẫn ổn thôi. Thế con nói bỏ công ty là con bỏ luôn à? Mà bao nhiêu ngày hôm nay con không về, mẹ vẫn bây giờ vẫn chưa có người thay việc cho con vào đấy làm cả. Thế cho nên là bây giờ con quay về thì con lại tiếp tục công việc đi. Bây giờ con chưa tìm được cô ấy nên là con cũng không thể quay trở về công ty để tiếp tục làm việc được. Bây giờ con phải tìm bằng được cô ấy thì thôi. Bây giờ mẹ con cô ấy, con còn không biết là cuộc sống như nào. Bây giờ con không thể bỏ mặc cô ấy được. Con phải tìm cô ấy quay trở về thì con mới an tâm để con làm việc được. Nên là tạm thời con sẽ chưa thể quay về công ty để làm việc được này. Thế tại sao mà con lại yêu nó đến mù quáng như vậy? Bây giờ con phải hiểu rằng nếu không có con thì mẹ con nó vẫn tự no được mà. Bây giờ con bỏ bê công việc của con như thế, bây giờ trong công ty bây giờ vẫn đang dang dở công việc. Không có con thì mẹ không thể cán đáng nổi được. Con cũng biết là như vậy, nhưng mà bây giờ mẹ cũng phải hiểu cho con. Bây giờ con và cô ấy đã có con với nhau rồi, ít gì đấy nó cũng là máu mủ của con. Làm sao con có thể bỏ cô ấy được? Nếu mà mẹ không đuổi cô ấy ra khỏi căn nhà đấy thì bây giờ mọi chuyện đã không đến mức độ như thế này rồi. Bây giờ ít gì con là một người cha, con cũng phải biết lo lắng, con cũng phải biết là con hiện tại bây giờ như nào, vợ con bây giờ như thế nào. Làm sao con có thể để mẹ con cô ấy sống lang thang ở đầu đường xó chợ được. Con cũng phải tìm cô ấy về, đấy là máu mủ của con cơ mà, đấy là cháu của mẹ cơ mà. Tại sao mẹ lại làm như thế được? Nên bây giờ bắt buộc con vẫn sẽ phải đi tìm cô ấy quay trở về, chứ con chưa thể tiếp tục làm việc được đâu mẹ ạ. Con vẫn phải xem xét lại xem. Thế con không biết thương mẹ. Bây giờ mẹ công việc của công ty như thế, một mình mẹ phải gánh vác. Rồi ăn chả được ăn, ngủ chả được ngủ, độc lo việc thôi, độc lo việc của công ty thôi. Một mình mẹ bây giờ công việc như thế, con phải biết thương mẹ chứ. Mẹ con mình, mẹ cũng không muốn to tiếng. Bây giờ to tiếng ra thì ầm ĩ lên, người ta cười. Con phải biết rằng công việc của công ty là cả một cái tâm huyết của gia đình nhà mình vào đấy. Bây giờ con bỏ bê như vậy. Thế thì hôm nay con về đây để làm gì? Hôm nay con về nhà để xin mẹ là mẹ mở cái tài khoản ngân hàng của con ra. Nếu mà tài khoản ngân hàng của công ty thì con sẽ không sử dụng đến, bởi vì đấy là tài khoản chung. Còn đây là tài khoản riêng của con thì mẹ mở ra cho con để con sử dụng đến. Bây giờ con có việc con cần sử dụng đến số tiền ở trong tài khoản đấy, nên là mong mẹ giúp đỡ con là mẹ mở cái tài khoản ngân hàng này ra cho con. Thì cái số tiền đấy là số tiền con tích góp được để khi có việc cần đến thì con sẽ lấy con sử dụng. Nhưng bây giờ mẹ khóa vào rồi, bây giờ con một mình con không thể xoay sở được, mà con có rất nhiều khoản để phải sử dụng đến những cái số tiền đấy. Con cũng đã đi vay mượn khắp nơi rồi, nhưng bây giờ người ta cũng biết là con không làm ở công ty nữa, nên người ta cũng không cho con vay tiền. Mà bây giờ con đang cần
cái số tiền đấy để giải quyết công việc của con, nên là hôm nay con về đây con bảo mẹ là mong mẹ là mở cái tài khoản để ra cho con để con lấy tiền để con sử dụng. Mẹ không muốn làm như vậy đâu. Từ trước tới giờ mẹ con mình có đến mức độ này đâu. Để mẹ mở cái tài khoản đó cho con thì cái việc đấy mẹ làm được. Thế nhưng mà nếu mà mẹ mở tài khoản cho con thì con phải nghe lời mẹ. Con phải nghe lời mẹ. Cái số tiền của con ở trong tài khoản không phải là ít, mà con chi tiêu làm sao cho nó đúng mức. Không phải là mẹ mở tài khoản cho con xong con cầm đi con tiêu vung phí vào những cái chỗ không đúng mục đích. Con cũng biết đấy, cái số tiền đấy của cả hai mẹ con mình cùng nhau cố gắng làm, vất vả ngày đêm để kiếm ra được những cái số tiền như vậy. Nên bây giờ con chi tiêu làm sao cho nó hợp lý, đừng vung tay qua trán. Thế thì mẹ đồng ý mẹ mở tài khoản của con ra đúng không? Mẹ đồng ý mở tài khoản cho con. Vâng, vậy con cảm ơn mẹ. Nhưng với cái điều kiện là con phải quay lại công ty làm việc. Nhưng mà mẹ, bây giờ con chưa tìm được Ngọc, làm sao con có thể quay về công ty để tiếp tục làm việc như chưa có chuyện gì xảy ra được. Bây giờ con phải tìm được cô ấy đã rồi con mới có thể quay lại công ty để tiếp tục làm việc được chứ. Bây giờ công ty rất cần đến con. Bây giờ mẹ nói như vậy làm con khó nghĩ quá. Đấy, bây giờ muốn mẹ mở tài khoản cho con để lấy tiền con sử dụng thì con phải tiếp tục công việc của con đi, quay trở lại công ty để làm việc như bình thường. Thôi được rồi mẹ ạ. Cái vấn đề này thì con phải suy nghĩ lại đã. Bây giờ mẹ cho con thời gian để con suy nghĩ lại đã. Cái đấy là tùy con thôi. Con cứ suy nghĩ cho kỹ đi. Xong rồi lúc nào con quyết định quay về công ty làm thì lúc đấy con điện cho mẹ để mẹ mở tài khoản luôn cho con. Vâng. Thôi được rồi, con suy nghĩ được, có gì con sẽ nói chuyện với mẹ sau. Thôi chắc là con đi luôn đi mẹ. Ở đây ăn cơm đã. Rồi thôi, mẹ cứ ăn cơm đi con. Mẹ nấu cơm rồi. Con đi luôn, con đang bận có chút việc. Thằng này chắc ra ngoài bây giờ là tiêu hết tiền rồi. Bây giờ không còn tiền nữa. Với trở về đây để gặp mình để bảo mình mở tài khoản. Thế thằng này rồi trước sau sẽ phải quay về đây thôi. Rồi sau nó về công ty nó làm rồi công việc bận bịu rồi nó sẽ quên. Nó sẽ quên đi, nó không đi tìm con kia nữa. Bây giờ mình sẽ phải rắn với thằng này. Mình sẽ thuyết phục nó để về công ty, quay trở lại công ty làm. Lúc đấy mình mới mở tài khoản cho nó. Mà khi đã về công ty làm rồi thì công việc rồi nó cũng sẽ quên cái con bé kia đi. Quên dần cái con bé kia đi.